em em là đứng sát với lại là B, là cho em đứng bên B luôn đi. Tại em đang sát B với A này, đang giữ B với A này, cho đứng bên này luôn đi. Rồi B là bên giáp bên độc lập. B là giáp bên chỗ tách Là hiểu rồi, phải đi nha. Mà có cần dù không? Chạy vô lại thì dù kìa. Nó đang có cần đó đó, cao rồi cầm nó không đi, hai đứa vô phải đi. Rồi nha, rồi nha. Rồi, đúng rồi. Còn hai là phòng chỗ nào rồi đấy. Giờ 50 ký tự em qua đi. Đề nghị em quay về đây, còn ai phát hiện đâu dẫn cháu quay về tại sân khấu cho mẹ nhận lại. Đề nghị bà con cô bác nào còn ai thấy cháu xin chuyển cháu về tại sân khấu để gặp lại cháu, xin trân trọng.